ของพรรคคณะสภาแห่งชาติHội thông tính ra 4, kỳ thi vào lớp 10 năm học 2024-2025. Căn cứ vào những tài liệu chứng cứ được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa, phòng cảnh sát kinh tế khởi tố 6 đối tượng đều là cán bộ coi thi kỳ thi vào lớp 10 năm học 2024-2025 tại hội đồng thi nói trên để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác. Hiện công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Tại sao cơ quan điều tra lại tìm ra được thủ phạm? Nguyên nhân nào dẫn đến hành vi phạm tội?